Xin chào các bạn, hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách làm món thịt ba rọi chiên nước mắm. Món ăn này các bạn ăn cùng với cơm trắng vào lúc còn nóng sẽ rất là ngon cơm. Miếng thịt sau khi chiên xong sẽ có lớp da vàng giòn, thịt ăn mềm béo. Có vị mặn ngọt của nước mắm và đường, vị cay của ớt cùng mùi thơm của tỏi tạo nên món ăn có hương vị vô cùng hấp dẫn. Nào, các bạn hãy cùng mình vào bếp để thực hiện món ăn này nhé. Để làm món này thì ở đây mình chuẩn bị là 500g thịt ba rọi. Thịt ba rọi sau khi các bạn mua về thì các bạn sẽ rửa sạch qua với nước giấm muối để khử đi cái mùi hôi. Và mình rửa lại với nước lạnh, sau đó mình sẽ để cho ráo nước. Mình chuẩn bị thêm ở đây là tỏi, hành tím và gừng đã được lột vỏ, tương cà, tương ớt, bột gạo hoặc là các bạn có bột chiên giòn các bạn sử dụng cũng được, muối, đường, giấm và nước mắm. Đầu tiên là mình sẽ đi luộc cái phần thịt ba rọi. Các bạn sẽ bắt lên bếp một nồi nước và mình cho cái phần thịt ba rọi này vào để mình luộc. Các bạn cho vào lúc nước nó còn nguội luôn nha các bạn. Thịt ba rọi này lúc các bạn rửa các bạn nhớ là cạo cho sạch cái phần lông nha, đếm thôi nó còn lông đó. Phần hành tím và gừng này các bạn sẽ đập dập ra. Các bạn cho vào cái phần nồi nước luộc để cho cái phần thịt luộc của mình nó được thơm. Các bạn sẽ cho thêm vào đây là nửa muỗng cà phê muối. Sau đó các bạn sẽ bật bếp và chờ cho cái phần nước này nó sôi lên. Khi mà cái nồi nước nó sôi lên rồi, nó có bọt, các bạn sẽ vớt bọt nha, cho nồi nước thịt luộc của mình nó trong và nó sạch. Các bạn chỉ cần vớt sơ qua thôi chứ các bạn không cần phải vớt kỹ như là mình hầm canh. Thời gian mà các bạn luộc thì nó cũng nhanh thôi. Các bạn canh từ lúc mà nước nó bắt đầu sôi. Các bạn canh khoảng 5 phút là các bạn có thể vớt thịt ra được rồi. Sau khi mà các bạn đã vớt thịt ra rồi thì các bạn sẽ cho phần tỏi và hành tím vào cối các bạn giã. Các bạn giã cho tỏi và hành tím này nó nhuyễn. Còn nếu như mà bạn nào có cối xay tỏi ớt thì các bạn sẽ cho vào cối các bạn xay. Sau khi mà giã nhuyễn hoặc xay cái phần tỏi và hành tím này rồi thì các bạn sẽ cho vào một miếng lược. Các bạn vắt lấy cái phần nước để mà các bạn ướp thịt. Chứ các bạn không có ướp cái phần hành tím và tỏi băm nhuyễn vào thì khi các bạn chiên nó rất là dễ bị khét. Mình sẽ không có ướp gia vị vào thịt bởi vì một hồi cái phần nước mắm mình đã làm vừa ăn rồi. Còn nếu như bạn nào muốn ăn đậm đà hơn thì các bạn có thể nêm vào khoảng 1/4 muỗng cà phê hạt nêm. Khi mà các bạn đã ướp thịt với nước hành tỏi này khoảng được 30 phút thì các bạn sẽ dùng tăm các bạn xăm đều lên cái phần da của miếng thịt. Các bạn xăm như thế này sẽ giúp cho cái phần da heo của mình khi chiên nó được phồng dợp lên. Sau khi mà đã xăm xong thì các bạn sẽ cho lên bề mặt của miếng da heo này một lớp giấm và một lớp muối. Các bạn xoa cho cái phần muối và giấm này nó thấm đều lên bề mặt da heo. Tiếp đến là các bạn sẽ cho nó ra một cái rổ. Các bạn hong gió cho cái phần thịt này nó ráo. Các bạn để trước cây quạt, các bạn hong gió khoảng tầm 2 đến 3 tiếng cho miếng thịt nó thật là ráo. Các bạn hãy đem đi chiên. Còn nếu như có thời gian nữa thì buổi sáng các bạn làm, sau đó các bạn cho vào ngăn mát của tủ lạnh. Các bạn để đến buổi chiều các bạn hãy đem thịt các bạn đi chiên. Cái miếng thịt của mình nó thật sự ráo nước thì cái phần da của mình nó mới được giòn. Trong lúc đem thịt đi hong gió thì mình sẽ chuẩn bị phần nước mắm. Với 500g thịt ba rọi thì mình sẽ cho vào đây là 2 muỗng canh nước mắm, 2 muỗng canh đường. Đường các bạn nhớ là cho muỗng bằng mặt thôi nha, các bạn đừng cho muỗng đầy nó sẽ bị ngọt đấy. Nửa muỗng canh tương ớt, nửa muỗng canh tương cà. Các bạn sẽ trộn đều cái phần hỗn hợp này lại với nhau. Phần nước sốt này thì các bạn có thể tăng giảm cái lượng gia vị để cho nó phù hợp với khẩu vị của gia đình mình nhé. Thịt bây giờ đã ráo, mình sẽ ướp thêm một lớp bột. Ở đây mình sử dụng là bột gạo bởi vì nhà mình hiện chỉ có bột gạo thôi. Còn nếu như các bạn có bột chiên giòn thì các bạn sẽ ướp một cái lớp bột chiên giòn, sau đó các bạn mới ướp thêm một cái lớp bột gạo ở bên ngoài. Các bạn ướp và xoa đều hai mặt của miếng thịt nha. Xong rồi thì các bạn sẽ đi chiên thịt. Các bạn sẽ bắt lên bếp một cái chảo và mình cho vào khoảng 1 chén dầu. Các bạn cho thêm là nửa muỗng cà phê bột. Bột này các bạn có thể sử dụng bột bắp, bột gạo hay bột chiên giòn đều được. Bột này sẽ giúp cho cái phần dầu của mình lúc chiên nó không có bị văng lên. Sau đó các bạn sẽ cho thịt vào các bạn chiên. Khi mà các bạn chiên, các bạn mở lửa vừa thôi để cho miếng thịt nó được chín đều.
Còn nếu như các bạn mở lửa lớn quá, miếng thịt mình bên ngoài nó vàng rồi nhưng bên trong nó vẫn còn sống, nó chưa được chín đó. Ban đầu mình định để nguyên miếng thịt lớn để cho mình xăm nó được nhanh hơn, nhưng mà mình chiên nó lâu chín quá nên mình phải chẻ đôi cái miếng thịt ra. Nên các bạn làm, các bạn nhớ là các bạn chẻ đôi cái miếng thịt ra, nó dày khoảng 2 cm để cho vừa miếng ăn luôn nha các bạn. Lúc này cái miếng thịt của mình nó rất là dễ bị khét, nên các bạn nhớ là các bạn thường xuyên trở cái miếng thịt để cho miếng thịt của mình nó được chín vàng đều. Lúc mà miếng thịt nó gần vàng rồi thì các bạn sẽ mở lửa to lên để cho cái phần da này nó vàng giòn phồng lên và thịt nó được nhả bớt dầu. Thịt vàng rồi thì các bạn sẽ vớt ra để cho ráo dầu. Các bạn đừng chiên lâu quá, thịt của mình nó sẽ bị khô. Các bạn nhìn miếng thịt vàng ươm, da giòn phồng lên, nhìn ngon quá phải không mấy bạn? Sau khi đã chiên thịt xong rồi thì cuối cùng mình sẽ đi thắng cái phần nước mắm. Các bạn bắt lên chảo và cho vào một muỗng canh dầu ăn. Tỏi ớt thì mình sẽ băm nhuyễn. Khi mà dầu sôi thì mình cho phần tỏi ớt này vào để mình phi thơm. Các bạn phi cho vừa vàng tới thôi để vẫn giữ được cái mùi thơm của tỏi ớt. Sau đó mình sẽ cho cái phần nước sốt lúc nãy mà mình chuẩn bị sẵn vào. Các bạn sẽ khuấy đều, đun sôi cho cái phần hỗn hợp này nó sệt lại. Lúc này thì các bạn mở lửa nhỏ thôi nha. Vì cái phần nước sốt này nó có đường nên nó rất là dễ bị khét. Khi mà nước sốt đã sền sệt thì các bạn sẽ cho cái phần thịt ba chỉ chiên giòn này vào. Các bạn sẽ lật qua lật lại miếng thịt để cho miếng thịt nó thấm cái phần gia vị và cái phần tỏi ớt nó được bám đều lên bề mặt của miếng thịt. Các bạn đảo đến khi nào mà cái phần nước sốt nó bám đều lên các mặt của miếng thịt là các bạn có thể tắt bếp được rồi đó. Nếu bạn nào muốn giữ được cái độ giòn của da heo y như lúc mới vừa chiên xong á, thì khi lăn cái phần nước sốt này các bạn chừa cái phần da heo ở phía trên lại. Các bạn chỉ lăn cái phần thịt ở phía dưới hoặc là các bạn chỉ rưới cái phần nước sốt lên trên miếng thịt. Còn bạn nào mà muốn thịt ba rọi chiên nước mắm của mình có vị đậm đà, thơm ngon thì các bạn làm theo cái cách của mình đang làm nha. Món này thì các bạn sẽ ăn cùng với cơm trắng, dưa leo, ăn kèm với rau sống sẽ rất là hao cơm. Bây giờ mình sẽ cắt thử một miếng thịt ra cho các bạn xem nhé. Miếng thịt bên ngoài vàng ươm, da giòn, bên trong thịt mềm không có bị khô. Với cách làm của món thịt ba rọi chiên nước mắm tuy có nhiều công đoạn nhưng cũng không hề khó. Các bạn hãy thử làm cho gia đình và người thân mình cùng thưởng thức và để lại dưới bình luận để chia sẻ cùng mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn ấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Goodbye!